Quy định thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài năm 2024. Xin chào các bạn. Để nâng cao hiệu quả quản lý cũng như vận hành công ty, các công ty có vốn đầu tư nước ngoài thường sử dụng lao động người nước ngoài vào một số vị trí quan trọng. Và khi doanh nghiệp bắt đầu sử dụng lao động người nước ngoài thì phải lưu ý thực hiện nghiêm túc các thủ tục pháp lý để đảm bảo tuân thủ đúng quy định của pháp luật. Cùng với đó, khi người lao động nước ngoài kết thúc công việc tại công ty Việt Nam sẽ phát sinh một số thủ tục liên quan cần thực hiện, trong đó thủ tục thu hồi giấy phép lao động là thủ tục quan trọng nhất. Như vậy, thu hồi giấy phép lao động là gì? Vì sao phải thu hồi giấy phép lao động? Thủ tục tiến hành như thế nào? Các thông tin liên quan về thu hồi giấy phép lao động sẽ được chia sẻ đến bạn trong video ngày hôm nay bởi tôi, Lâm Tân Văn Lan Visa. Vậy, thu hồi giấy phép lao động là gì? Thu hồi giấy phép lao động là hành động mà cơ quan nhà nước sẽ thực hiện về việc lấy lại giấy phép lao động đã cấp cho người nước ngoài trong một số trường hợp cụ thể nhất định. Vậy khi nào cần thu hồi, trình tự và thời gian trong bao lâu? Những trường hợp nào người nước ngoài bị thu hồi giấy phép lao động? Người lao động nước ngoài làm việc tại công ty, doanh nghiệp, tổ chức ở Việt Nam sẽ bị thu hồi giấy phép lao động trong các trường hợp như sau. Trường hợp 1 bao gồm: thứ nhất, chấm dứt hợp đồng lao động; thứ hai, giấy phép lao động đã hết thời hạn; thứ ba, làm việc không đúng với nội dung trên giấy phép lao động; và thứ tư, nội dung của hợp đồng lao động không đúng với nội dung trên giấy phép lao động đã được cấp. Trường hợp 5, hợp đồng giữa doanh nghiệp Việt Nam và phía nước ngoài đã chấm dứt hoặc hết thời hạn. Trường hợp 6, đối tác phía nước ngoài gửi văn bản thông báo ngừng cung cấp lao động người nước ngoài đến Việt Nam làm việc. Và trường hợp cuối cùng, tổ chức nước ngoài tại Việt Nam hoặc tổ chức bảo lãnh người nước ngoài đã giải thể. Trường hợp 2, người sử dụng lao động hoặc người lao động làm sai quy định theo Nghị định 152 ban hành năm 2020 của Nghị định Chính phủ. Trường hợp 3, trong quá trình làm việc tại Việt Nam, lao động nước ngoài gây ảnh hưởng đến các vấn đề an ninh trật tự xã hội. Như vậy, nếu thuộc một trong 3 trường hợp trên, người lao động nước ngoài chắc chắn sẽ bị thu hồi giấy phép lao động. Trình tự thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài như thế nào? Tùy vào từng trường hợp mà thủ tục thu hồi giấy phép lao động, trả giấy phép lao động của người nước ngoài sẽ có sự khác nhau. Tuy nhiên, về cơ bản thì việc thu hồi giấy phép lao động sẽ do người sử dụng lao động thực hiện và cơ quan tiếp nhận hồ sơ là Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc là Sở Lao động nơi công ty đặt trụ sở. Cụ thể, quy trình thu hồi giấy phép lao động sẽ theo từng trường hợp như sau. Trường hợp 1 là giấy phép lao động đã hết hiệu lực. Ở trường hợp này thì quy trình thu hồi giấy phép lao động sẽ được tiến hành theo các bước sau. Bước 1, người sử dụng lao động thu hồi giấy phép của lao động nước ngoài. Bước 2, nộp hồ sơ cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc là Sở Lao động nơi công ty đặt trụ sở. Hồ sơ bao gồm giấy giới thiệu, căn cước công dân của nhân sự trên giấy giới thiệu, bản gốc giấy phép lao động của người nước ngoài đã được cấp, văn bản nêu rõ lý do thu hồi hoặc trường hợp thuộc diện thu hồi, không thu hồi được, mẫu số 13. Bước 3, Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc là Sở Lao động Thương binh Xã hội đã tiếp nhận thu hồi giấy phép lao động. Thời hạn nộp hồ sơ là trong 15 ngày làm việc kể từ ngày giấy phép lao động hết hiệu lực. Người sử dụng lao động phải thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài và tiến hành nộp hồ sơ. Thời gian giải quyết hồ sơ trong 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận được giấy phép lao động, Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh Xã hội sẽ trả văn bản xác nhận đã thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài. Đối với trường hợp 2 và 3, ở hai trường hợp này, thủ tục thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài sẽ tiến hành như sau. Bước 1, Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh Xã hội đã cấp giấy phép lao động, đưa ra quyết định thu hồi giấy phép lao động theo mẫu số 13 PLI và thông báo cho đơn vị sử dụng lao động. Bước 2, đơn vị sử dụng lao động tiến hành thu hồi giấy phép lao động của người nước ngoài. Và bước 3, nộp lại giấy phép lao động cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh Xã hội nơi đã cấp giấy phép lao động. Bước 4, nhận văn bản xác nhận đã thu hồi giấy phép lao động. Thời hạn nộp hồ sơ trong vòng 3 ngày làm việc kể từ ngày cơ quan có thẩm quyền thông báo thu hồi giấy phép lao động. Đơn vị sử dụng lao động phải nộp lại giấy phép lao động bản gốc đã được cấp. Thời hạn giải quyết trong vòng 5 ngày làm việc kể từ ngày cơ quan có thẩm quyền nhận được hồ sơ thu hồi giấy phép lao động. Vì sao cần trả lại giấy phép lao động? Người sử dụng lao động nước ngoài thực hiện việc trả lại giấy phép lao động đã được cấp. Điều này đồng nghĩa với việc doanh nghiệp tổ chức quyết định chấm dứt hợp đồng với người lao động là cơ sở bằng chứng để chấm dứt quan hệ lao động, chấm dứt trách nhiệm bảo lãnh của người sử dụng lao động đối với người lao động nước ngoài. Thủ tục thu hồi và trả lại giấy phép lao động nhằm tạo thuận lợi trong việc quản lý lao động nước ngoài, đồng thời xác định được trách nhiệm của doanh nghiệp đối với người nước ngoài mà họ bảo lãnh. Mức phạt khi người nước ngoài làm việc không có giấy phép lao động. Theo quy định pháp luật, người nước ngoài bị thu hồi giấy phép lao động nhưng vẫn tiếp tục làm việc tại Việt Nam thì xem như làm việc không đúng quy định. Với trường hợp này, người lao động nước ngoài và người sử dụng lao động sẽ bị phạt hành chính như sau.
Đối với người lao động nước ngoài, phạt tiền từ 15 triệu đến 25 triệu đồng. Trục xuất người lao động nước ngoài ra khỏi Việt Nam và không thể nhập cảnh lại Việt Nam trong vòng 3 năm tới. Đối với người sử dụng lao động nước ngoài, vi phạm từ 1 đến 10 lao động nước ngoài thì sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 45 triệu đồng. Vi phạm từ 11 đến 20 lao động nước ngoài thì phạt tiền từ 45 đến 60 triệu đồng. Vi phạm từ 21 lao động nước ngoài trở lên thì bị phạt tiền từ 60 triệu đến 75 triệu đồng. Lưu ý, đây là mức phạt đối với người sử dụng lao động là cá nhân. Nếu là tổ chức doanh nghiệp thì mức phạt sẽ gấp 2 lần. Hy vọng rằng qua video này, với những chia sẻ về thủ tục thu hồi giấy phép lao động cho người nước ngoài của Lâm, các bạn có thể nắm rõ thông tin và quy trình cơ bản để tiến hành các thủ tục một cách thuận lợi nhé. Nếu các bạn có vướng mắc hay khó khăn gì khi chuẩn bị hồ sơ, hãy để lại comment bên dưới hoặc liên hệ qua hotline 08 666 777 35 để được tư vấn nhanh chóng nhất nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo để chia sẻ những thông tin về thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam nha.